Xin mời quý khán giả nghe câu chuyện Ở rể 3 năm giữa núi rừng. Giữa đại ngàn Tây Bắc, nơi những dãy núi chập trùng ôm lấy bầu trời xanh thẳm, bản Nà Sang hiện lên như một bức tranh yên bình. Những ngôi nhà sàn, mái cọ xếp hàng bên dòng suối róc rách, bao quanh là những thửa ruộng bậc thang uốn lượn như dải lụa vắt qua sườn núi. Cuộc sống của người dân tộc Thái nơi đây luôn gắn bó mật thiết với thiên nhiên, nơi mỗi mùa lúa chín hay tiếng chim rừng hót cũng trở thành niềm vui giản dị. Bản Nà Sang không chỉ đẹp bởi cảnh sắc mà còn bởi những nét văn hóa đậm đà bản sắc. Vào những ngày lễ hội như lễ Sen Mường, người dân trong bản tụ họp tại nhà văn hóa chung để múa xoe, hát khắp và dâng cúng tổ tiên. Người lớn tuổi kể lại rằng, điệu múa xoe là cách người Thái kết nối với đất trời, là lời cầu mong cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu. Một trong những tập tục lâu đời của người Thái là tục ở rể. Theo đó, người con trai sau khi cưới vợ phải ở nhà vợ trong một khoảng thời gian nhất định, thường là 3 năm. Đây không chỉ là thử thách lòng kiên nhẫn và trách nhiệm, mà còn là cách để chàng rể hòa nhập với gia đình nhà vợ, chứng minh sự chân thành trong tình yêu và quyết tâm vun đắp cho hạnh phúc. Dương, chàng trai lớn lên từ một gia đình nghèo trong bản, là người chăm chỉ, hiền lành và đầy nghị lực. Mồ côi cha từ nhỏ, Dương sống cùng mẹ, bà Thảo, người phụ nữ tần tảo nuôi con bằng công việc làm nương và dệt vải. Cuộc sống tuy giản dị, nhưng lòng Dương luôn sáng như ánh mặt trời đầu núi. Anh chưa bao giờ chùn bước trước khó khăn và luôn mơ ước một ngày nào đó xây dựng gia đình riêng, nơi anh có thể mang lại hạnh phúc cho người mình yêu. Tình yêu của Dương nảy nở vào một buổi chiều cuối đông, khi anh đang giúp mẹ gùi lúa từ nương về. Đi ngang qua cây cầu tre lắc lư bắc qua dòng suối, anh tình cờ bắt gặp Helene, cô gái xinh đẹp nhất bản. Mái tóc đen dài của cô buông xuống ngang lưng, đôi mắt sáng như hai ngôi sao trong đêm tối. Helene, con gái cả của ông Khang, gia đình giàu có và quyền uy nhất bản, nổi tiếng không chỉ vì vẻ đẹp dịu dàng, mà còn bởi sự khéo léo, giỏi dệt thổ cẩm. Cuộc gặp gỡ ban đầu chỉ là ánh mắt chạm nhau qua làn nước suối trong veo. Nhưng từ đó, mỗi lần Dương ra nương hay đi lấy củi, anh đều vô tình, mà cũng có chút cố ý, gặp Helene. Lần đầu tiên trong đời, trái tim của chàng trai giản dị rung lên những nhịp đập lạ thường. Helene cũng không hề lạnh lùng trước sự quan tâm chân thành của Dương. Cô nhận ra ở chàng trai này sự khác biệt, không chỉ là sự khỏe mạnh, tháo vát, mà còn là lòng kiên nhẫn, sự quan tâm nhẹ nhàng mà anh dành cho cô. Những buổi chiều, khi ánh hoàng hôn nhuộm đỏ cả núi rừng, Dương và Helene thường đứng bên nhau bên bờ suối, trò chuyện về những ước mơ giản dị. Tuy nhiên, tình yêu của họ không phải không gặp thử thách. Ông Khang, cha của Helene, là người rất coi trọng tục lệ. Khi Dương ngỏ lời muốn cưới Helene, ông đưa ra một điều kiện: Dương phải ở rể 3 năm để chứng minh mình xứng đáng với cô gái mà ông yêu quý nhất. Dương hiểu rằng đây không chỉ là yêu cầu từ gia đình Helene mà còn là thử thách của chính cuộc đời. Đối diện với ánh mắt lo lắng của mẹ và cả niềm tin nơi Helene, anh quyết định chấp nhận thử thách ấy. Từ đây, hành trình ở rể đầy gian nan của Dương bắt đầu mở ra một chương mới trong cuộc đời chàng trai trẻ. Những ngày đầu về ở rể, Dương háo hức với cuộc sống mới. Anh nghĩ rằng mọi thứ sẽ không quá khác biệt so với những công việc anh từng làm ở nhà mình. Nhưng chỉ sau vài ngày, anh nhận ra rằng làm chồng ở rể không chỉ đơn giản là giúp vợ, mà còn phải gánh vác cả gia đình nhà vợ với đủ loại thử thách. Ngày đầu tiên, Dương bị bố vợ gọi dậy từ lúc gà chưa gáy. Khi anh lò dò bước ra khỏi chăn ấm, ngoài trời chỉ có ánh sáng mờ nhạt của trăng tàn. Ông Khang, bố vợ anh, đứng sẵn ở sân, tay cầm con dao phát, chỉ về phía khu rừng. Đi chặt củi, đủ để chất đầy kho. Mùa mưa sắp đến rồi. Dương lẳng lặng theo ông lên rừng, trên vai là chiếc gùi lớn. Công việc tưởng chừng đơn giản, nhưng hóa ra lại gian nan. Những thân cây to phải chặt từng nhát cẩn thận, rồi vác cả đoạn dài về. Suốt cả buổi sáng, mồ hôi anh chảy ròng ròng, hai vai đau rát vì dây gùi siết chặt. Buổi chiều, khi anh nghĩ rằng có thể được nghỉ ngơi, thì bố vợ lại gọi: "Xuống suối kéo lưới với tao, phải kiếm cá cho bữa tối." Dương gật đầu, dù cơ thể mệt lả. Họ xuống dòng suối lớn, nước lạnh buốt khiến chân anh tê cứng. Kéo lưới không chỉ đòi hỏi sức mạnh, mà còn cần sự khéo léo. Mỗi lần ông Khang quăng lưới, ông luôn dặn dò Dương: "Cẩn thận, đừng để cá sẩy. Mỗi con cá là mồ hôi của chúng ta." Sau một ngày dài, Dương trở về với đôi bàn tay phồng rộp, vai đau nhức và lưng ướt sũng mồ hôi.
Hờ Linh thấy chồng mệt, cố gắng giúp anh xoa bóp. Nhưng khi cô vừa chạm tay vào vai, Dương liền mỉm cười nói, anh ổn mà, chỉ là chưa quen thôi, mai sẽ tốt hơn. Những ngày tiếp theo, thử thách không ngừng tăng lên. Ngoài việc đồng áng, Dương còn phải học cách dựng nhà, sửa chuồng gia súc và đặc biệt là nghe những lời phê bình từ bố vợ. Ông Khang thường tìm cách thử lòng anh bằng những lời nói có phần khắt khe. Chỉ giỏi cái sức, nhưng đầu óc thì chẳng bằng ai. Dương nghe, nhưng anh không phản kháng. Trong lòng, anh nghĩ rằng mình cần thời gian để chứng minh bản thân. Những buổi tối hiếm hoi được nghỉ ngơi, Dương thường ngồi bên bếp lửa, nghe mẹ vợ kể chuyện về tục lệ ở rể. Bà nói, ngày trước bố mày cũng ở rể 3 năm. Ông ấy phải học cách chịu đựng để trở thành người trụ cột. Con cũng vậy thôi. Nếu qua được 3 năm này, chẳng ai dám khinh thường con nữa. Dương không trả lời, chỉ lặng lẽ gật đầu. Anh hiểu rằng, việc ở rể không chỉ là thử thách lòng kiên nhẫn, mà còn là cách để anh trưởng thành và trở thành một người đàn ông thực thụ. Thời gian trôi đi, dù mệt mỏi nhưng Dương vẫn bền bỉ làm việc. Anh biết rằng mỗi ngày anh cố gắng là thêm một bước đến gần với sự công nhận từ gia đình vợ. Và sâu thẳm trong trái tim, tình yêu của anh dành cho Helene chính là động lực lớn nhất giúp anh vượt qua tất cả. Sau một năm đầu tiên dần quen với nhịp sống nhà vợ, năm thứ hai ở rể của Dương lại bắt đầu bằng những biến cố không lường trước, như ngọn gió lạnh đột ngột quét qua giữa ngày hè oi ả. Cuộc sống trong bản vốn không thiếu những câu chuyện râm ran. Khi người ta đã quen với hình ảnh Dương lầm lũi gánh củi, cày ruộng hay kéo nước cho nhà vợ, những lời xì xào bắt đầu xuất hiện. Cái thằng Dương đó chắc nhà nó nghèo quá nên mới chịu đi ở rể. Ở rể 3 năm, thằng này chắc chẳng có gan làm chủ gia đình đâu. Những câu nói ấy thoạt đầu chỉ như gió thoảng qua tai, nhưng dần dần chúng len lỏi vào tâm trí Dương. Có những đêm, khi ngồi một mình bên bếp lửa, anh tự hỏi liệu mình có thực sự kém cỏi như lời người ta nói. Dương không nói với Helene về những điều này, không phải vì anh sợ cô buồn, mà vì anh không muốn cô nghĩ rằng anh đang dao động. Nhưng Helene, bằng sự tinh tế của mình, nhận ra những biến đổi nhỏ trong ánh mắt và cử chỉ của chồng. Một tối, khi cả hai cùng ngồi trên thềm nhà ngắm ánh trăng, cô nhẹ nhàng đặt tay lên vai Dương và nói, anh đừng bận tâm đến lời người ta nói, em tin anh và em biết anh sẽ làm được. Những lời ấy như ngọn lửa sưởi ấm tâm hồn Dương. Từ đó, anh quyết tâm càng phải chứng minh rằng mình không chỉ là một chàng rể ở rể đơn thuần, mà là một người đàn ông đủ bản lĩnh để bảo vệ hạnh phúc của gia đình. Biến cố lớn nhất trong năm thứ hai chính là tin dữ từ quê nhà. Một buổi chiều, khi Dương đang gùi những bó mía lớn từ nương về, một người bà con mang tin đến mẹ anh, bà Thảo, lâm bệnh nặng. Dương vội xin phép ông Khang về nhà, nhìn mẹ nằm trên giường, khuôn mặt xanh xao, đôi mắt vốn đầy nghị lực nay đã mờ đi, lòng anh đau như cắt. Bà Thảo vẫn cố nở nụ cười yếu ớt khi thấy con trai. Con đừng lo, mẹ già rồi, đau ốm là chuyện thường, con cứ về làm tròn bổn phận bên nhà vợ, đừng để mẹ là gánh nặng. Lời nói của mẹ càng làm Dương thêm quyết tâm, nhưng sự giằng xé trong lòng anh không hề nhỏ. Ở rể, anh có trách nhiệm với gia đình Helene. Ở nhà, anh lại là chỗ dựa duy nhất của mẹ. Nhiều đêm Dương nằm trằn trọc, nghĩ cách làm thế nào để trọn vẹn cả hai bên. Ngày ấy ta gặp nhau dưới hiên nhà, ánh mắt em làm tim tôi vỡ. Nhẹ như gió, mối tình đầu ngây thơ, mà sao trong lòng mãi nhớ không phải mơ. Mối tình đầu của tôi là cơn mơ chẳng bao giờ xa xôi. Dù thời gian cuốn trôi, ký ức em vẫn mãi trong tôi. Nụ cười ấy giấc mơ đầu tiên, ngọt ngào như ánh mặt trời dịu êm. Mối tình đầu của tôi là một bài hát khắc sâu trong tim. Ta đã từng mơ một ngày không chia xa, những bức thư viết
chàng thiết tha. Nhưng ai biết thời gian là phép thử, mối tình đầu mong manh từ hạt sương khẽ rơi. Giờ đây em ở đâu giữa trời rộng bao la, có nhớ tôi hay chỉ là thoáng qua một đoạn đường ngắn nhưng mãi trong tim là ngọn gió đâu đây thổi qua bình yên. Mối tình đầu của tôi là cơn mơ chẳng bao giờ xa xôi, dù thời gian cuốn trôi ký ức em vẫn mãi trong tôi. Nụ cười ấy giấc mơ đầu tiên ngọt ngào như ánh mắt trời dịu em. Mối tình đầu của tôi là một bài hát khắc sâu trong tim. Mối tình đầu dù đã xa nhưng trong tim tôi mãi là một khúc hát dịu dàng thiết tha. Mối tình đầu chẳng thể phai nhòa. Helen khi biết tin mẹ chồng ốm đã đề nghị anh yên tâm ở đây để em mang thuốc men và ít đồ ăn về thăm mẹ. Dù sao em cũng là con dâu rồi, chăm sóc mẹ là bổn phận của em. Dương lặng người trước sự thấu hiểu và chu đáo của Helen. Cô không chỉ là nguồn động viên tinh thần mà còn trở thành cầu nối giữa anh và mẹ. Mỗi lần cô về thăm, bà Thảo lại rưng rưng nước mắt vì cảm động trước tấm lòng của con dâu. Cùng lúc đó, gia đình nhà vợ Dương cũng không tránh khỏi những sóng gió riêng. Một ngày nọ, ông Khang nhận được tin ruộng lúa nhà mình bị mất nước vì đường mương chính dẫn từ trên núi bị sạt lở. Đây là nguồn nước quan trọng để tưới tiêu cho cả bản, nhưng sửa chữa lại là một việc không hề dễ dàng. Khi cả nhà đang rối bời, Dương đứng ra nhận trách nhiệm giúp ông Khang khôi phục đoạn mương. Anh cùng một nhóm thanh niên trong bản leo lên khu vực bị sạt lở, mang theo cuốc, xẻng và dây thừng. Công việc vất vả kéo dài nhiều ngày trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Có lần, Dương suýt bị đất đá sạt xuống vùi lấp khi đang gia cố bờ mương. Những nỗ lực của anh cuối cùng cũng được đền đáp. Khi dòng nước trong lành chảy trở lại ruộng lúa, ông Khang lần đầu tiên nhìn chàng rể của mình với ánh mắt chứa đựng sự thừa nhận và tôn trọng. Tuy ông không nói ra, nhưng từ đó, thái độ của ông với Dương dần thay đổi. Dù đối mặt với nhiều thử thách, điều giúp Dương vượt qua tất cả chính là tình yêu của Helen. Những đêm anh trở về nhà trong bộ dạng lấm lem bùn đất, cô luôn đón anh bằng một chén nước nóng và ánh mắt tràn đầy cảm thông. Cô không bao giờ than phiền hay trách móc dù cuộc sống ở rể có phần khó khăn. Helen còn đứng ra bảo vệ Dương trước những lời đàm tiếu trong bản. Một lần, khi có người buông lời chê bai Dương trong buổi họp của các cô gái trong bản, cô đứng dậy, kiên quyết nói: "Anh ấy là người đàn ông tốt nhất mà tôi từng gặp. Anh ấy chăm chỉ, hiền lành và luôn nghĩ đến gia đình. Nếu các chị tìm được người như vậy, hãy quý trọng họ." Những lời nói của Helen khiến không chỉ các cô gái mà cả bản làng dần nhìn Dương bằng con mắt khác. Năm thứ hai kết thúc với nhiều thử thách, nhưng cũng là thời điểm Dương dần khẳng định được vị trí của mình trong gia đình nhà vợ. Những lời đàm tiếu ngày càng lắng xuống. Ông Khang, người từng nghi ngờ và khắt khe, giờ đã bắt đầu tin tưởng vào chàng rể của mình. Còn Dương, dù mệt mỏi và có lúc chùn bước, nhưng tình yêu và sự thấu hiểu của Helen luôn là ngọn đèn soi đường, giúp anh vượt qua những giông bão của cuộc đời.
Năm thứ 3 ở rể của Dương bắt đầu với những tia hy vọng mong manh nhưng cũng đầy thử thách. Sau 2 năm dài đằng đẵng, Dương đã quen với nhịp sống tại gia đình nhà vợ. Nhưng sâu thẳm trong lòng, anh luôn mong chờ ngày được trở về bên mẹ, cùng Helene xây dựng mái ấm riêng. Tuy nhiên, năm cuối cùng này lại là khoảng thời gian cam go nhất trong hành trình chứng minh bản lĩnh của anh. Cuối mùa xuân, ông Khang, cha vợ Dương, bất ngờ bị mất một khoản tiền lớn khi giao dịch buôn bán thổ cẩm với một thương lái từ miền xuôi. Người thương lái lấy hàng nhưng không trả đủ tiền, viện cớ rằng chất lượng sản phẩm không đạt yêu cầu. Sự việc này không chỉ khiến gia đình ông Khang lao đao mà còn ảnh hưởng đến uy tín của ông trong bản. Trong cơn tức giận, ông Khang trút hết sự bực tức lên Dương. Ông cho rằng Dương là chàng rể chỉ biết làm nông, không giúp ích được gì trong những việc lớn lao của gia đình. Lời trách móc của ông khiến Dương cảm thấy tổn thương sâu sắc, nhưng anh không hề oán trách. Ngược lại, anh tự nhủ phải tìm cách giúp ông Khang vượt qua khó khăn này. Sau nhiều ngày suy nghĩ, Dương đề nghị ông Khang cho mình xuống miền xuôi để trực tiếp tìm gặp người thương lái kia, mong lấy lại công bằng. Ông Khang ban đầu không tin Dương có thể làm được, nhưng vì không còn cách nào khác, ông miễn cưỡng đồng ý. Dương rời bản, mang theo một ít lương thực và những lời dặn dò của Helene. Đây là lần đầu tiên anh đi xa nhà đến thế. Đường xuống miền xuôi đầy gian nan, phải vượt qua những con suối sâu, những đoạn đường mòn trơn trượt và cả những khu rừng rậm rạp không một bóng người. Mỗi bước đi dường như là một thử thách, nhưng trong lòng anh chỉ có một niềm tin duy nhất, phải thành công. Khi đến chợ lớn dưới xuôi, Dương bị choáng ngợp bởi cảnh người người tấp nập, những gian hàng trải dài như bất tận. Cảnh tượng này thật khác xa với cuộc sống bình dị, tĩnh lặng nơi bản làng. Anh mất nhiều ngày dò hỏi, tìm kiếm tung tích người thương lái. Có lúc, anh gần như muốn bỏ cuộc vì kiệt sức và thất vọng. Nhưng mỗi khi nghĩ đến ánh mắt tin tưởng của Helene và sự kỳ vọng thầm lặng của ông Khang, anh lại tự nhủ mình không thể từ bỏ. Anh phải hoàn thành nhiệm vụ này, không chỉ vì bản thân, mà vì gia đình. Cuối cùng, sau hơn một tuần tìm kiếm, Dương cũng gặp được người thương lái. Cuộc đối mặt diễn ra căng thẳng. Người đàn ông kia ban đầu phủ nhận mọi trách nhiệm, thậm chí còn định dùng tiền hối lộ để Dương im lặng. Nhưng chàng trai dân tộc với sự cương trực và lòng kiên định không hề lùi bước. Anh lấy tiền của gia đình tôi, nhưng anh đang lấy cả danh dự của một người cha. Tôi không cần tiền, nhưng tôi cần anh trả lại sự công bằng. Dương nói, giọng rắn rỏi. Lời nói ấy, cùng với sự quyết liệt trong ánh mắt Dương, khiến người thương lái phải nhượng bộ. Sau nhiều giờ tranh luận, cuối cùng ông ta đồng ý trả lại số tiền còn thiếu. Dương trở về bản với tin vui và số tiền ông Khang bị mất. Khi nhìn thấy Dương bước vào sân nhà, khuôn mặt hốc hác nhưng ánh mắt đầy tự hào, ông Khang lặng người. Đây là lần đầu tiên ông thật sự nhận ra giá trị của chàng rể, không phải ở tiền bạc hay tài sản, mà ở lòng trung thực dũng cảm và sự tận tụy dành cho gia đình. Con đã làm tốt hơn những gì ta mong đợi, ông Khang nói, giọng trầm ngâm. Đó là lời thừa nhận mà Dương đã chờ đợi suốt 3 năm qua. Khi mọi chuyện tưởng chừng đã ổn thỏa, một thử thách bất ngờ ập đến. Một trận lũ lớn xảy ra vào đầu mùa hè, cuốn trôi nhiều thửa ruộng bậc thang của bản làng. Nước lũ cuồn cuộn, cuốn trôi mọi thứ trên đường đi. Dương một lần nữa lao vào giúp đỡ bà con khắc phục hậu quả. Anh cùng các thanh niên trong bản dựng lại những đoạn mương dẫn nước, gia cố các con đê nhỏ để bảo vệ ruộng lúa. Mỗi giọt mồ hôi, mỗi vết thương trong tay đều trở thành dấu ấn của sự kiên trì và lòng nhiệt huyết không ngừng nghỉ. Trong một lần ra suối kiểm tra, Dương không may bị nước lũ cuốn đi. Helene và cả bản làng hoảng loạn đi tìm anh suốt nhiều giờ đồng hồ. May mắn thay, Dương được một nhóm người đi rừng phát hiện, đưa về nhà trong tình trạng kiệt sức. Sự việc này khiến Helene bật khóc nức nở. Còn ông Khang thì lặng lẽ đứng bên cạnh giường, ánh mắt tràn ngập nỗi lo lắng. Con không cần phải liều mạng như thế, ông Khang nói, lần đầu tiên giọng ông dịu dàng đến lạ. Chà, con là một phần của gia đình này. Nếu bản làng mất đi, chúng ta cũng chẳng còn gì. Dương đáp, dù giọng còn yếu ớt. 3 năm ở rể của Dương kết thúc vào một buổi sáng mùa thu, khi lá vàng rơi đầy sân. Ông Khang gọi cả gia đình lại, trao cho Dương một bộ quần áo mới, thứ tượng trưng cho sự thừa nhận trong văn hóa người Thái. Con đã chứng minh rằng mình là một người đàn ông thực thụ. Từ hôm nay, con và Helene có thể về nhà con, xây dựng cuộc sống riêng của mình.
ông Khang nói, ánh mắt chứa đựng niềm tự hào. Dương nhìn Helene nắm lấy tay cô thật chặt. Cả hai không cần nói gì, nhưng trong ánh mắt họ có sự đồng cảm, tình yêu và niềm hạnh phúc sau bao sóng gió. Ngày rời đi, cả bản làng tiễn họ bằng điệu múa xòe và những lời chúc tốt đẹp nhất. Dương, từ một chàng trai nghèo với đôi tay chai sần, giờ đã trở thành người đàn ông trưởng thành, bản lĩnh, sẵn sàng cho chặng đường mới trong cuộc đời mình. Sau 3 năm ở rể, Dương và Helene trở về nhà của Dương, một căn nhà nhỏ nằm nép mình bên sườn núi, nơi bà Thảo đã chờ đợi họ từ rất lâu. Ngày cả hai trở về, bà Thảo xúc động không cầm được nước mắt. Bà mừng vì con trai mình không chỉ trưởng thành mà còn mang theo một người vợ hiền, đảm đang, biết yêu thương gia đình. Dương và Helene bắt đầu xây dựng cuộc sống mới từ những gì vốn dĩ, rất giản đơn. Căn nhà cũ kỹ được hai vợ chồng sửa sang lại bằng những tấm gỗ mới. Dương dựng thêm một kho chứa lúa nhỏ ở phía sau, còn Helene bắt tay vào làm một khu vườn xanh mướt với rau, hoa và cây ăn quả. Cuộc sống ban đầu không hề dễ dàng. Đất đai ở đây cằn cỗi hơn đất nhà vợ, nên Dương phải mất rất nhiều công sức để cải tạo. Hàng ngày, anh lặn lội từ sáng sớm đến chiều tối, vừa cày cuốc vừa học cách áp dụng những kiến thức canh tác mới mà anh đã học được trong thời gian ở nhà vợ. Helene vốn quen với công việc nương rẫy, giờ lại thử sức với việc dệt thổ cẩm và làm bánh để bán ở chợ. Những chiếc khăn, túi vải mang họa tiết truyền thống mà cô làm ra nhanh chóng được mọi người yêu thích. Nhờ sự cần cù của cả hai, chẳng bao lâu sau, cuộc sống của họ dần ổn định. Niềm vui lớn nhất đến với hai vợ chồng vào năm sau, khi Helene mang thai đứa con đầu lòng. Khi đứa trẻ chào đời, cả gia đình rộn rã tiếng cười. Dương đặt tên cho con là Hát Đương như một cách nhắc nhở bản thân về hành trình trưởng thành đầy thử thách của mình. Bà Thảo, dù tuổi đã cao, vẫn giúp con trai và con dâu chăm sóc cháu nhỏ. Những buổi chiều, khi ánh nắng phủ lên trên núi, cả gia đình thường quây quần bên bếp lửa, kể cho nhau nghe những câu chuyện về cuộc sống. Helene dạy Dương và bà Thảo những món ăn mới, còn bà Thảo lại kể cho cháu những câu chuyện cổ tích dân gian mà bà từng nghe từ thời thơ ấu. Hạnh phúc của gia đình nhỏ không chỉ là vật chất, mà còn là sự đầm ấm, yêu thương mà cả ba người dành cho nhau. Dương không còn là chàng trai e dè, thiếu tự tin của ngày xưa. Anh giờ đây là một người đàn ông mạnh mẽ, bản lĩnh, là trụ cột vững vàng của gia đình. Helene, dù xa gia đình đẻ, vẫn luôn giữ vững bản sắc của mình. Cô mang theo tình yêu với văn hóa dân tộc, cùng Dương gìn giữ những giá trị truyền thống trong cuộc sống hiện đại. Những ngày lễ hội trong bản, cả hai thường đưa con trai về thăm ông Khang và bà Yến. Mỗi lần như vậy, Helene đều tự hào giới thiệu với mọi người về tổ ấm nhỏ mà cô và Dương đã cùng nhau gây dựng. Sự chăm chỉ và cách sống nghĩa tình của Dương và Helene dần trở thành tấm gương cho những người trong bản. Họ không chỉ hòa hợp giữa hai gia đình, hai bên dòng tộc, mà còn trở thành cầu nối giữa hai nền văn hóa. Những kinh nghiệm Dương học được từ nhà vợ và từ cuộc sống ở bản cũ giờ được anh áp dụng tại quê nhà, giúp bà con trong bản cải thiện việc trồng trọt, chăn nuôi. Một hôm, ông Khang và bà Yến đến thăm nhà hai vợ chồng. Nhìn căn nhà gọn gàng, những thửa ruộng xanh tốt và đứa cháu kháu khỉnh, ông Khang khẽ nói với Dương: "Ta đã sai khi đánh giá thấp con đã chứng minh rằng, dù ở đâu, con vẫn là người đàn ông xứng đáng với con gái ta." Dương cúi đầu, lòng tràn đầy xúc động. Đối với anh, lời thừa nhận ấy là món quà lớn nhất sau tất cả những nỗ lực và hy sinh của mình. Cuộc sống của Dương và Helene không giàu sang nhưng đầy ắp niềm vui và tiếng cười. Họ đã cùng nhau vượt qua bao dông bão, để giờ đây, mỗi ngày đều là một trang mới đầy hy vọng. Buổi tối, dưới ánh trăng sáng, Dương thường ngồi bên Helene, tay ôm lấy vai cô, ngắm nhìn con trai mình đang chơi đùa trong sân. "Chúng ta đã đi qua một chặng đường dài," Dương nói, ánh mắt đầy ấm áp. "Và em không hối hận." Helene mỉm cười, tựa đầu vào vai anh. Hành trình của họ như ánh sáng le lói cuối đường hầm, dẫn đến một cuộc đời mới, nơi mà tình yêu, sự kiên định và lòng nhân hậu đã giúp họ vượt qua tất cả. Thời gian trôi qua, gia đình nhỏ của Dương và Helene ngày càng yên ấm. Nhưng cuộc sống không bao giờ ngừng đặt ra những thử thách mới. Dương và Helene, với những gì đã trải qua, hiểu rằng hạnh phúc không chỉ nằm ở việc có một mái nhà vững chãi, mà còn ở việc không ngừng cố gắng để vươn lên và cống hiến cho cộng đồng xung quanh. Dương nhìn thấy tiềm năng từ những thửa ruộng bậc thang quê mình, nhưng anh hiểu rằng cách canh tác truyền thống
không đủ để giúp bà con thoát khỏi nghèo đói. Một lần, Dương nghe tin có những khóa tập huấn về kỹ thuật nông nghiệp hiện đại do huyện tổ chức. Anh quyết định tham gia, mang theo sự tò mò và hy vọng. Những ngày xuống huyện học, Dương như mở mang thêm nhiều kiến thức mới về cách trồng lúa năng suất cao, kỹ thuật tưới tiêu khoa học và đặc biệt là trồng xen canh cây ăn quả. Khi trở về, anh chia sẻ những điều học được với bà con trong bản. Ban đầu, không phải ai cũng tin tưởng. Có người bảo, ruộng bậc thang từ đời ông bà để lại, cớ gì phải thay đổi. Nhưng Dương không nản lòng. Anh bắt đầu từ chính ruộng nhà mình, thử nghiệm với từng luống lúa, từng hàng ngô. Qua một vụ mùa, những cánh đồng của anh xanh tốt vượt trội, năng suất tăng gấp đôi. Bà con bắt đầu nhìn anh với ánh mắt khác và đến học hỏi, làm theo, trong khi Dương bận rộn với việc cải tạo nông nghiệp. Herlin ấp ủ một ước mơ khác. Cô nhận ra rằng những giá trị văn hóa của bản làng như nghề dệt thổ cẩm và các điệu múa truyền thống đang dần mai một khi người trẻ bỏ làng lên phố. Herlin quyết định mở một lớp học dệt tại nhà, dạy cho những cô gái trong bản kỹ thuật dệt mà mẹ cô đã truyền lại. Không chỉ vậy, cô còn sáng tạo thêm những họa tiết mới kết hợp giữa truyền thống và hiện đại để làm ra các sản phẩm độc đáo hơn. Những chiếc khăn, áo thổ cẩm không chỉ được bán ở chợ, mà còn được một số người dưới xuôi đặt hàng. Đặc biệt, vào dịp lễ hội, Herlin tổ chức những buổi trình diễn điệu múa xòe truyền thống, thu hút cả người trong và ngoài bản. Cô hy vọng rằng bằng cách này, các thế hệ sau sẽ yêu quý và giữ gìn bản sắc dân tộc mình. Một ngày nọ, ông Khang từ nhà Herlin lên thăm, mang theo một tin vui, xã đã mời gia đình Dương và Herlin đại diện cho bản tham dự một hội chợ văn hóa dân tộc tổ chức ở tỉnh. Đây là cơ hội để họ giới thiệu những sản phẩm nông nghiệp và thổ cẩm của mình đến nhiều người hơn. Herlin vừa mừng vừa lo. Đây là lần đầu tiên cả gia đình, bao gồm cả bé Hà Đương, rời xa bản trong thời gian dài như vậy. Dương trấn an vợ. Chúng ta đã vượt qua biết bao khó khăn. Đây là cơ hội để chứng minh rằng bản làng của mình có thể phát triển mà vẫn giữ được truyền thống. Tại hội chợ, những chiếc khăn thổ cẩm của Herlin nhanh chóng thu hút sự chú ý. Các sản phẩm nông nghiệp của Dương, từ những trái ngô căng mọng đến những quả bơ xanh mướt, cũng được đánh giá cao. Không chỉ bán được nhiều hàng, họ còn nhận được những lời mời hợp tác lâu dài từ các doanh nghiệp nhỏ dưới tỉnh. Khi trở về từ hội chợ, Dương và Herlin mang theo những ý tưởng mới cho bản làng. Họ cùng bà con xây dựng một trạm nước sạch từ nguồn tài trợ của một tổ chức từ thiện mà họ gặp ở hội chợ. Herlin cũng khuyến khích chị em trong bản mở rộng sản xuất thổ cẩm, biến nó thành một nghề phụ, giúp tăng thu nhập. Dần dần, bản làng bắt đầu thay đổi. Những ngôi nhà vững chãi hơn được dựng lên. Trẻ con được đến trường nhiều hơn thay vì phải bỏ học sớm để phụ giúp gia đình. Đặc biệt, người trong bản đoàn kết hơn, cùng nhau xây dựng tương lai, thay vì giữ khư khư những nếp sống cũ. Ngày ấy ta gặp nhau dưới hiên nhà, ánh mắt em làm tim tôi vỡ òa. Nhẹ như gió, mối tình đầu ngây thơ, mà sao trong lòng mãi nhớ không phải mơ. Mối tình đầu của tôi là cơn mơ chẳng bao giờ xa xôi. Dù thời gian cuốn trôi, ký ức em vẫn mãi trong tôi. Nụ cười ấy giấc mơ đầu tiên, ngọt ngào như ánh mặt trời dịu em. Mối tình đầu của tôi là một bài hát khắc sâu trong tim. Ta đã từng mơ một ngày không chia xa, những bức thư viết vội chào thiết tha. Nhưng ai biết thời gian là phép thử,
cơn mơ chẳng bao giờ xa xôi. Dù thời gian cuốn trôi, ký ức em vẫn mãi trong tôi. Nụ cười ấy giấc mơ đầu tiên, ngọt ngào như ánh mắt trời dịu em. Mối tình đầu của tôi là một bài hát khắc sâu trong tim. Mối tình đầu dù đã xa, nhưng trong tim tôi mãi là một khúc hát dịu dàng thiết tha. Mối tình đầu chẳng thể phai nhỏ. Năm sau khi rời nhà vợ, tổ ấm của Dương và Helene có thêm một thành viên mới, bé gái thứ hai tên là Hermione. Lúc này, cuộc sống của họ đã ổn định hơn, nhưng cả hai vẫn không ngừng cố gắng. Dương thường dạy con trai về cách trồng trọt, chăn nuôi, trong khi Helene dạy con gái cách dệt vải và hát những bài ca dân tộc. Mỗi khi nhìn hai đứa trẻ cười đùa bên sân, Dương và Helene lại thấy lòng mình tràn đầy hạnh phúc. Một buổi chiều mùa thu, khi ngồi trên triền núi ngắm nhìn bản làng trong ánh hoàng hôn, Dương nắm lấy tay Helene, khẽ nói: anh từng nghĩ cuộc đời mình chỉ quanh quẩn với những thửa ruộng nhỏ bé, nhưng nhờ có em, anh đã nhìn thấy một thế giới rộng lớn hơn. Helene mỉm cười, ánh mắt lấp lánh. Còn em, nhờ có anh, em biết rằng dù cuộc sống có khó khăn thế nào, chỉ cần chúng ta nắm tay nhau thì không gì là không thể vượt qua. Cuộc đời của họ dù giản dị vẫn không ngừng tiến lên, như dòng suối nhỏ len lỏi qua những khe núi, kiên nhẫn và mạnh mẽ, để cuối cùng chảy ra biển lớn. Khi cuộc sống gia đình đã ổn định, Dương và Helene bắt đầu suy nghĩ nhiều hơn về tương lai của bản làng. Họ không chỉ muốn cải thiện cuộc sống của gia đình nhỏ, mà còn mong muốn mang đến cơ hội mới cho bà con trong bản. Những điều họ học được qua hành trình gian khó không chỉ là bài học cho riêng họ, mà còn là động lực để họ đóng góp nhiều hơn cho cộng đồng. Một ngày nọ, khi cùng Helene thu hoạch mùa bơ đầu tiên từ vườn nhà, Dương chợt nảy ra ý tưởng. Tại sao chúng ta không thành lập một hợp tác xã nông nghiệp? Bản làng mình bây giờ đã có nhiều người trồng trọt theo cách mới. Nếu gộp lại thành một nhóm, chúng ta có thể bán sản phẩm với giá cao hơn và ổn định hơn. Helene rất ủng hộ ý tưởng này, nhưng cô cũng lo lắng. Người trong bản vốn quen làm ăn riêng lẻ, liệu họ có đồng lòng không? Dương quyết định tổ chức một buổi họp trong nhà văn hóa của bản, mời tất cả các hộ gia đình đến để trình bày kế hoạch. Ban đầu, nhiều người còn e ngại, cho rằng Dương bày vẽ chuyện lớn lao. Nhưng với sự kiên nhẫn, anh giải thích lợi ích của việc hợp tác. Từ việc giảm chi phí sản xuất đến việc có thể đưa sản phẩm ra thị trường xa hơn, không còn bị thương lái ép giá. Cuối cùng, nhờ sự thuyết phục khéo léo của Dương và Helene cùng những minh chứng thực tế từ thành công của họ, hợp tác xã đầu tiên của bản được thành lập, mang tên Hợp tác xã Mùa Vàng. Hợp tác xã ban đầu chỉ có 10 hộ tham gia, nhưng với sự dẫn dắt của Dương, mọi việc nhanh chóng đi vào guồng. Anh chịu trách nhiệm lên kế hoạch sản xuất, tìm đầu ra cho sản phẩm, trong khi Helene phụ trách mảng thủ công và thổ cẩm. Những sản phẩm từ hợp tác xã, từ bơ, ngô lúa cho đến những chiếc túi thổ cẩm, bắt đầu xuất hiện trên các gian hàng ở huyện và thậm chí cả các chợ phiên ở tỉnh. Dần dần, danh tiếng của bản làng lan xa, thu hút nhiều khách du lịch và thương lái đến tìm hiểu. Không chỉ dừng lại ở nông sản, Dương còn kết nối với các tổ chức phi chính phủ để xây dựng một trạm thu gom nước mưa, giúp bà con có nguồn nước sạch quanh năm. Họ cũng tổ chức các buổi học ngắn hạn, mời các chuyên gia đến dạy cách nuôi gia súc, gia cầm hiệu quả hơn. Trong khi Dương tập trung phát triển kinh tế, Helene nhận ra rằng tương lai của bản làng không chỉ phụ thuộc vào sản xuất, mà còn nằm ở giáo dục. Cô nhớ lại tuổi thơ mình, khi nhiều bạn bè cùng trang lứa phải nghỉ học sớm để đi nương rẫy. Helene bắt đầu vận động các gia đình trong bản cho con cái đi học đầy đủ.
Cô thậm chí còn mở một lớp học nhỏ vào buổi tối tại nhà văn hóa, dạy chữ và số cơ bản cho những đứa trẻ chưa được đến trường. Những bài học không chỉ dừng lại ở sách vở, mà còn là những câu chuyện về văn hóa, lịch sử của dân tộc mình, để các em hiểu và tự hào về gốc gác của mình. Chính sự nhiệt tình và tận tâm của Helene đã truyền cảm hứng cho nhiều phụ nữ khác trong bản tham gia hỗ trợ. Một số người thậm chí còn tình nguyện dạy thêm nghề thêu thổ cẩm hoặc nấu ăn cho các em nhỏ trong những dịp lễ hội. Qua thời gian, bản làng đã khoác lên mình một diện mạo mới. Những con đường đất lầy lội trước đây được thay bằng đường bê tông sạch sẽ, có cả những tấm biển hướng dẫn khách du lịch đến tham quan vườn bơ, ruộng bậc thang hoặc xưởng dệt thổ cẩm. Dương và Helene luôn nhấn mạnh rằng phát triển không có nghĩa là bỏ quên truyền thống. Mỗi buổi tối, khi cả bản quây quần bên nhà văn hóa, những điệu múa xòe truyền thống vẫn vang lên. Những sản phẩm thổ cẩm giờ không chỉ là để bán, mà còn là cách để giới thiệu bản sắc của dân tộc mình ra bên ngoài. Một ngày nọ, ông Khang và bà Yến từ nhà Helene lên thăm. Nhìn bản làng nhộn nhịp, ông Khang không khỏi xúc động. Người đàn ông từng khắt khe và bảo thủ năm nào giờ đây thừa nhận: "Ta chưa từng nghĩ một ngày bản làng lại thay đổi nhiều như vậy. Dương, con thật sự là người có chí lớn." Dương mỉm cười, trả lời một cách khiêm tốn: "Đây không phải công lao của riêng con, mà là của cả bản làng. Con chỉ muốn giúp mọi người nhìn thấy tiềm năng mà chúng ta đã có sẵn từ lâu nhưng chưa từng tận dụng." Helene nhìn Dương, ánh mắt tràn đầy tự hào. Buổi tối, khi các con đã ngủ say, Dương và Helene ngồi trước hiên nhà lặng ngắm bầu trời đầy sao. Dương khẽ nói: "Anh từng nghĩ chỉ cần một mái nhà nhỏ, một mảnh ruộng là đủ. Nhưng giờ anh hiểu rằng điều ý nghĩa nhất là mình có thể làm được gì cho cộng đồng." Helene mỉm cười, nắm lấy tay chồng. "Với em, chỉ cần có anh và các con, dù ở đâu, làm gì, em cũng thấy hạnh phúc." Câu chuyện của Dương và Helene không chỉ là hành trình của hai con người vượt qua thử thách để xây dựng một tổ ấm, mà còn là câu chuyện về lòng kiên trì, tinh thần cống hiến và sự hòa quyện giữa tình yêu, truyền thống và hiện đại. Họ đã chứng minh rằng, dù khởi đầu từ những điều giản dị nhất, với tình yêu và sự quyết tâm, người ta vẫn có thể tạo nên những điều vĩ đại. Dòng thời gian trôi nhanh, hai đứa con của Dương và Helene đã trưởng thành. Mỗi đứa đều có con đường riêng, mang theo cả những ước mơ và kỳ vọng của cha mẹ. Nhưng cùng với niềm vui từ thành tựu của các con, Dương và Helene cũng phải đối mặt với những thử thách mới, khi thế hệ trẻ mang trong mình những suy nghĩ hiện đại và khác biệt. Sau khi tốt nghiệp đại học ngành nông nghiệp, Dương trở về làng với hy vọng áp dụng những kiến thức học được để cải thiện nông nghiệp cho quê hương. Nhưng khi bắt tay vào công việc, Dương nhanh chóng nhận ra rằng không phải ai cũng sẵn lòng đón nhận thay đổi. "Chà, con muốn thay cách canh tác lúa nước cũ, dùng công nghệ mới để tiết kiệm nước và tăng năng suất. Nhưng bà con lại bảo cách làm của con quá khác biệt, sợ rủi ro." Dương mỉm cười, đặt tay lên vai con trai. "Ngày xưa, cha cũng gặp những khó khăn tương tự khi khởi đầu hợp tác xã. Nhưng nhớ rằng, mọi thay đổi cần có thời gian và lòng kiên nhẫn. Con phải bắt đầu từ những người sẵn sàng thử nghiệm trước." Nghe lời cha, Dương bắt đầu từ mảnh ruộng nhỏ của gia đình, sử dụng công nghệ tưới nhỏ giọt và giống lúa mới. Một mùa trôi qua, khi năng suất lúa cao gấp đôi mà chi phí lại giảm, bà con trong bản dần thay đổi cách nhìn. Họ đến nhờ Dương chỉ dẫn, và một lần nữa, bản làng lại chứng kiến một cuộc cách mạng nông nghiệp mới. Trong khi đó, Mai lại đi theo một con đường khác. Sau khi học xong ngành thiết kế thời trang, cô gái trẻ quyết tâm mang những giá trị thổ cẩm truyền thống vào các bộ sưu tập hiện đại. Mai trở về bản làng và thuyết phục mẹ cùng các cô, các dì trong hợp tác xã dệt may thử tạo ra những hoa văn mới, pha trộn giữa truyền thống và phong cách đương đại. Ban đầu, những người phụ nữ lớn tuổi trong bản phản đối. Những hoa văn này không phải của tổ tiên, thay đổi như vậy là mất gốc. Mai không nản lòng, cô tổ chức một buổi trình diễn nhỏ ngay tại nhà văn hóa. Những bộ váy hiện đại với họa tiết thổ cẩm truyền thống khiến ai nấy đều trầm trồ. Mai nhẹ nhàng nói: "Con không muốn thay đổi cội nguồn, mà chỉ muốn đưa văn hóa của chúng ta ra thế giới. Nếu chúng ta không làm, sẽ chẳng ai biết đến thổ cẩm của bản làng mình." Từ đó, Mai trở thành cầu nối đưa những sản phẩm của bản ra thị trường quốc tế. Cô mở một cửa hàng nhỏ ở thành phố, và không lâu sau, các sản phẩm của hợp tác xã bắt đầu xuất hiện trên các sàn thương mại điện tử.
Trong khi các con tất bật với những dự án riêng, Dương và Helene vẫn ngày ngày chăm sóc bà Yến. Bà ngày càng yếu, đôi mắt không còn tinh tường, đôi tay run rẩy không thể đan giỏ như trước. Một đêm, khi bà Yến nằm trên giường, Dương ngồi bên cạnh, bà nắm lấy tay anh, giọng yếu ớt nhưng đầy yêu thương. Con à, mẹ tự hào vì những gì các con đã làm cho bản làng. Nhưng nhớ nhé, dù đi xa đến đâu, gia đình vẫn là nơi để trở về. Lời dặn dò ấy khiến Dương trăn trở. Anh nhận ra rằng khi gia đình mỗi người đều theo đuổi những con đường khác nhau, sự gắn kết giữa các thế hệ có nguy cơ phai nhạt. Dương quyết định tổ chức một buổi họp mặt gia đình mỗi tháng để các con dù bận rộn đến đâu cũng phải về nhà, quây quần bên mâm cơm gia đình. Những buổi họp mặt ấy không chỉ là thời gian gắn kết, mà còn trở thành dịp để truyền lại những giá trị văn hóa và đạo đức cho thế hệ sau. Một ngày nọ, Dương và Helene đứng trước cánh đồng lúa bạt ngàn, nhớ lại những năm tháng khó khăn khi bắt đầu hành trình xây dựng gia đình và cộng đồng. Dương nói với vợ, anh từng nghĩ, đến tuổi này chúng ta có thể nghỉ ngơi, nhưng nhìn những gì các con đang làm, anh lại muốn giúp chúng một lần nữa. Helene mỉm cười, đồng ý cùng chồng. Chúng ta không thể sống mãi, nhưng những giá trị mà mình để lại sẽ tiếp tục nảy nở qua các con. Họ quyết định xây dựng một quỹ học bổng nhỏ từ lợi nhuận của hợp tác xã, hỗ trợ trẻ em trong bản được đi học đầy đủ. Quỹ học bổng được đặt tên là Ươm mầm núi rừng và đã giúp hàng chục đứa trẻ có cơ hội đến trường, thoát khỏi vòng luẩn quẩn của nghèo khó. Dần dần, câu chuyện của gia đình Dương và Helene không chỉ dừng lại ở bản làng của họ, mà còn lan rộng ra nhiều khu vực khác. Hơ Đương trở thành người hướng dẫn cho các hợp tác xã ở các bản khác, chia sẻ kinh nghiệm và kiến thức của mình. Hâm Mai, với các bộ sưu tập thời trang thổ cẩm độc đáo, được mời tham gia nhiều triển lãm lớn, mang hình ảnh văn hóa của dân tộc mình ra thế giới. Dương và Helene, dù tuổi đã cao, vẫn tiếp tục là chỗ dựa tinh thần cho con cái và cả cộng đồng. Một buổi tối, khi cả nhà quây quần bên nhau, nhìn các con cháu cười đùa, Dương khẽ nói với Helene, chúng ta đã đi qua những sóng gió lớn nhất. Giờ đây, anh chỉ mong bản làng này mãi yên bình và hạnh phúc như thế này. Helene nắm lấy tay chồng, ánh mắt đầy ấm áp. Anh và em đã gieo trồng những hạt mầm đầu tiên, giờ đây, các con sẽ tiếp tục chăm sóc chúng. Gia đình mình, bản làng mình sẽ luôn vững vàng. Nhiều năm trôi qua, gia đình Dương và Helene giờ đã đông vui hơn với sự xuất hiện của thế hệ thứ ba. Dương kết hôn với một cô gái cùng bản, Lan, một giáo viên nhiệt huyết, và họ đã có một cậu con trai kháu khỉnh. Mai, sau khi thành công với sự nghiệp thời trang, cũng trở về quê hương, mở thêm một trung tâm dạy nghề thổ cẩm, đồng thời xây dựng một gia đình nhỏ với người bạn đời là một nhiếp ảnh gia đam mê văn hóa bản địa. Cuộc sống yên bình của bản làng bắt đầu đối mặt với những thay đổi lớn khi một tập đoàn từ thành phố bày tỏ ý định đầu tư xây dựng khu nghỉ dưỡng cao cấp. Họ hứa hẹn mang lại việc làm và phát triển kinh tế, nhưng điều kiện đặt ra là phải phá bỏ một phần rừng già, nơi mà bà con coi là rừng thiêng, gắn liền với những truyền thuyết và giá trị văn hóa từ bao đời. Dương, giờ đây là bậc trưởng lão trong bản, tham dự các cuộc họp với tập đoàn. Ông lặng lẽ lắng nghe những lời hứa hẹn hoa mỹ, nhưng cảm thấy nặng lòng trước viễn cảnh mất đi khu rừng già đã gắn bó cả đời. Hơ Đương, với kiến thức hiện đại, hiểu rõ những hệ lụy từ việc phá rừng. Cha ơi, anh nói, nếu đồng ý, không chỉ rừng thiêng mất đi, mà nước ngầm có thể bị ô nhiễm, đất đai bạc màu. Chúng ta cần phát triển bền vững, không thể đánh đổi môi trường. Tuy nhiên, không phải ai cũng nghĩ như Hơ Đương. Một số bà con mong muốn có cuộc sống sung túc hơn, ủng hộ dự án. Bản làng vốn đoàn kết giờ đây bắt đầu chia rẽ, không khí trở nên căng thẳng. Thấy tình hình ngày càng nghiêm trọng, Dương quyết định triệu tập một cuộc họp toàn bản. Tại nhà văn hóa, ông kể lại những năm tháng khó khăn, từ khi cả bản vật lộn thoát nghèo đến những nỗ lực xây dựng hợp tác xã. Chúng ta đã cùng nhau gây dựng tất cả từ con số 0, Dương chậm rãi nói. Bản làng này phát triển không phải nhờ những thứ từ bên ngoài mang vào, mà nhờ sự đoàn kết và gìn giữ những giá trị của tổ tiên. Nếu bây giờ phá bỏ rừng già, liệu chúng ta còn gì để lại cho con cháu? Lời nói chân thành của Dương khiến cả bản im lặng. Trong lúc ấy, Mai đứng lên, đưa ra một ý tưởng táo bạo. Thay vì để họ phá rừng, tại sao chúng ta không biến rừng già thành khu bảo tồn thiên nhiên, kết hợp với du lịch sinh thái? Như vậy, chúng ta vừa giữ được môi trường, vừa tạo cơ hội phát triển kinh tế.
Ý tưởng của Hermione làm mọi người bừng tỉnh. Họ nhận ra rằng có thể phát triển mà không cần phải hy sinh những gì quý giá nhất. Với sự giúp đỡ của Hermione, cả bản cùng nhau soạn thảo một đề án chi tiết, gửi lên chính quyền tỉnh. Dự án bảo tồn rừng già kết hợp du lịch sinh thái cộng đồng nhanh chóng nhận được sự phê duyệt. Không chỉ vậy, một tổ chức bảo vệ môi trường quốc tế còn quyết định tài trợ thêm kinh phí để bản làng triển khai dự án. Rừng già giờ đây không chỉ là nơi linh thiêng mà còn trở thành điểm đến thu hút du khách, nơi họ được lắng nghe những câu chuyện về văn hóa, lịch sử của dân tộc qua lời kể của chính người dân bản. Các sản phẩm từ hợp tác xã, từ thổ cẩm đến nông sản sạch cũng được bày bán trong khu du lịch, giúp kinh tế bản làng thêm vững mạnh. Dương và Hermione đứng trên đồi nhìn về phía khu rừng xanh mướt, lòng tràn đầy tự hào. Dương khẽ nói, chúng ta không chỉ giữ được rừng mà còn giữ được trái tim của bản làng. Hermione gật đầu, ánh mắt rạng rỡ. Những gì chúng ta gieo trồng không chỉ là cây lúa, cây bơ, mà là niềm tin, hy vọng và tình yêu với mảnh đất này. Dòng thời gian lặng lẽ trôi, thế hệ cháu của Dương và Hermione đã trưởng thành, mang theo những khát vọng và hướng đi mới. Đứa cháu cả, Y Nguyên, con trai của Hermione, là một chàng trai trẻ mang trong mình tinh thần khám phá và khát vọng vươn xa. Khác với cha, người lựa chọn gắn bó cả đời với bản làng, Y Nguyên lại khao khát ra thế giới để học hỏi và tìm kiếm những cơ hội lớn hơn. Một ngày, cậu tâm sự với ông nội. Ông ơi, cháu muốn học ngành công nghệ thông tin ở thành phố. Cháu nghĩ nếu áp dụng công nghệ vào việc quảng bá văn hóa bản làng, chúng ta có thể thu hút nhiều người hơn. Nhưng liệu cháu rời xa bản có phải là quên đi cội nguồn không? Dương, mái tóc đã bạc trắng, nhưng ánh mắt vẫn rạng ngời sự từng trải, vỗ nhẹ lên vai cháu trai. Rời bản không có nghĩa là quên bản. Con có thể bước ra thế giới, nhưng hãy mang theo câu chuyện của núi rừng, của tổ tiên mình, lan tỏa những giá trị ấy đến nơi con đi qua. Và nhớ rằng, nhà luôn là nơi để trở về. Mang theo lời dặn của ông, Y Nguyên lên đường. Ở thành phố, cậu không chỉ học tập mà còn sáng tạo một trang web giới thiệu về bản làng. Cậu đăng tải những hình ảnh rừng già xanh thẳm, dòng suối trong lành và những hoa văn thổ cẩm đặc trưng của dân tộc. Những câu chuyện về văn hóa bản làng được kể bằng hình ảnh và ngôn từ đầy cảm xúc nhanh chóng lan tỏa và thu hút sự chú ý của nhiều người, đặc biệt là du khách quốc tế. Tuy nhiên, trong lúc Y Nguyên mang bản làng đến với thế giới, thì một nguy cơ mới lại xuất hiện. Tập đoàn từng thất bại trong kế hoạch xây dựng khu nghỉ dưỡng trước đây quay lại, lần này với một chiến lược tinh vi hơn. Họ lén lút mua đất từ một số hộ dân với giá rất cao, gây ra sự chia rẽ ngầm trong bản. Dương nhận thấy tình hình bất ổn, triệu tập một cuộc họp khẩn. Trước sự có mặt đông đủ của bà con, ông đứng lên, giọng nói chậm rãi nhưng đầy uy quyền. Bản làng này đã vượt qua biết bao khó khăn để giữ được những gì chúng ta có hôm nay. Nếu để người ngoài chiếm đất, chúng ta không chỉ mất rừng mà còn mất cả tương lai của con cháu. Tiền bạc có thể hấp dẫn, nhưng một khi đất đai và rừng bị mất đi, không thứ gì có thể mua lại được. Những lời nói của ông khiến nhiều người suy nghĩ, nhưng vẫn có một số hộ còn phân vân. Họ cảm thấy những lời hứa về tiền bạc và đổi đời của tập đoàn quá khó từ chối. Đúng lúc đó, Hermione từ thành phố trở về, mang theo một đoàn khách du lịch quốc tế. Cô tổ chức một buổi trình diễn thời trang thổ cẩm tại nhà văn hóa của bản. Trong ánh sáng lung linh của sân khấu, những bộ trang phục thổ cẩm đầy màu sắc hiện lên, hòa quyện cùng những câu chuyện về rừng già và văn hóa truyền thống. Một nhà làm phim trong đoàn bị cuốn hút bởi vẻ đẹp và câu chuyện của bản làng, quyết định thực hiện một bộ phim tài liệu. Bộ phim với tên gọi Hơi thở núi rừng không chỉ làm nổi bật giá trị văn hóa mà còn nêu bật mối nguy hại từ việc phá rừng. Khi bộ phim được công chiếu, dư luận quốc tế bùng nổ, kêu gọi bảo vệ rừng già và bản làng trước sự xâm lấn. Đứng trước áp lực mạnh mẽ từ dư luận, tập đoàn buộc phải rút lui. Chiến thắng này không chỉ bảo vệ được đất rừng mà còn tái khẳng định sức mạnh đoàn kết và giá trị văn hóa của bản làng. Một buổi chiều, khi mọi người trong bản tụ họp để ăn mừng, Dương đứng giữa vòng tròn bà con, nhìn những khuôn mặt thân quen và nói: "Chúng ta đã bảo vệ được bản làng một lần nữa. Nhưng hãy nhớ rằng, cuộc sống luôn có thử thách. Chỉ cần chúng ta giữ vững niềm tin và tình đoàn kết, không điều gì có thể làm lung lay nơi này." Mai nhìn ông, ánh mắt đầy tự hào, nói thêm: "Không chỉ là bảo vệ, mà còn phải lan tỏa những giá trị của chúng ta ra thế giới.
để người ta biết rằng bản làng nhỏ bé này chính là một viên ngọc quý giữa núi rừng. Từ đó, bản làng không chỉ là một nơi chốn yên bình mà còn là biểu tượng của sự hòa quyện giữa truyền thống và hiện đại, một nguồn cảm hứng cho những ai muốn tìm lại giá trị cội nguồn giữa guồng quay của thời đại. Câu chuyện của gia đình Dương và Hà Linh tiếp tục mở ra những trang mới, nơi truyền thống và hiện đại hòa quyện để xây dựng một tương lai bền vững cho bản làng. Y Nguyên, sau thời gian học tập ở thành phố, trở về với khát khao biến công nghệ thành công cụ phát triển cho cộng đồng. Cậu đề xuất xây dựng một trung tâm giáo dục công nghệ ngay tại bản, nơi trẻ em và thanh niên có thể học cách sử dụng công nghệ để phát triển kinh tế và quảng bá văn hóa. Ban đầu, bà con e ngại. Nhiều người lo rằng việc áp dụng công nghệ có thể làm lu mờ những giá trị truyền thống mà họ luôn gìn giữ. Để chứng minh ý tưởng của mình, Y Nguyên sử dụng máy bay không người lái để ghi lại những hình ảnh tuyệt đẹp của núi rừng và bản làng, sau đó trình chiếu cho mọi người xem. Trước khung cảnh hùng vĩ quen thuộc được tái hiện qua góc nhìn mới, bà con kinh ngạc. Y Nguyên nói, chúng ta không thay đổi truyền thống mà chỉ tìm cách kể câu chuyện của mình bằng ngôn ngữ mà cả thế giới đều hiểu. Lời nói của cậu đã thay đổi cách nhìn nhận của mọi người. Trung tâm công nghệ dần trở thành một biểu tượng của sự kết nối giữa các thế hệ. Trẻ em trong bản được học sử dụng máy tính, thiết kế hình ảnh và quay dựng video, trong khi các nghệ nhân lớn tuổi truyền dạy cách dệt thổ cẩm, làm đồ thủ công và ghi lại những câu chuyện cổ xưa bằng video. Sự kết hợp này giúp văn hóa bản làng vừa được bảo tồn, vừa tiếp cận với thế giới hiện đại. Không lâu sau, Hermione nhận được lời mời từ một bảo tàng văn hóa lớn ở châu Âu, đề nghị tổ chức triển lãm về thổ cẩm và câu chuyện bảo tồn rừng của bản làng. Nhận thấy đây là cơ hội hiếm có, cô thuyết phục cả gia đình tham gia, mang theo những sản phẩm thổ cẩm và câu chuyện của họ. Dương và Helene, dù tuổi đã cao, vẫn quyết định cùng con cháu thực hiện chuyến đi. Đây là lần đầu tiên họ rời khỏi biên giới quê hương. Đứng giữa ánh sáng rực rỡ của buổi triển lãm, nhìn những ánh mắt ngưỡng mộ của du khách quốc tế trước vẻ đẹp của thổ cẩm và những câu chuyện từ bản làng, Dương xúc động nói với Helene, chúng ta đã đi xa hơn cả những gì anh từng mơ tưởng. Nhưng em biết không, anh vẫn mong sớm được trở về, ngồi bên hiên nhà nhìn rừng núi. Buổi triển lãm thành công ngoài mong đợi. Các sản phẩm thổ cẩm của bản trở thành điểm nhấn trên bản đồ thời trang quốc tế. Hermione quyết định dùng lợi nhuận từ các hợp đồng để mở rộng hợp tác xã, mang lại công ăn việc làm ổn định hơn cho bà con trong bản. Khi trở về, Dương và Helene dành thời gian trồng thêm cây quay quanh nhà như một món quà tinh thần dành tặng thế hệ sau. Một buổi chiều, dưới tán cây non đang vươn cao, họ ngồi nhìn các cháu vui đùa, tiếng cười vang khắp bản. Dương nhìn vợ, giọng trầm ấm, chúng ta đã làm được. Phải không em? Không chỉ giữ được bản làng, mà còn cho con cháu một tương lai tốt đẹp hơn. Helene nắm lấy tay chồng, nụ cười hiền hòa, ánh mắt đong đầy yêu thương. Phải, và hành trình này sẽ còn tiếp tục qua từng thế hệ. Bản làng, từ một nơi từng chìm trong khó khăn và thiếu thốn, giờ đây đã trở thành biểu tượng của sự gắn kết, nơi mà truyền thống, công nghệ và con người cùng hòa quyện để viết tiếp những câu chuyện đẹp về tương lai. Câu chuyện của Y Nguyên là minh chứng cho sự giao thoa giữa hai thế hệ, nơi truyền thống và hiện đại không chỉ song hành mà còn hỗ trợ lẫn nhau để xây dựng một tương lai bền vững cho bản làng. Lớn lên giữa sự che chở của núi rừng và sự dạy bảo của ông bà, Y Nguyên không chỉ thấm nhuần những giá trị văn hóa mà còn mang trong mình khát vọng vươn ra thế giới. Khi quyết định rời bản để lên thành phố học tập, cậu đã mang theo những lời dặn dò đầy yêu thương của ông nội. Đi hay ở không quan trọng, điều quan trọng là con luôn nhớ mình từ đâu đến. Thành phố với nhịp sống hối hả ban đầu làm Y Nguyên choáng ngợp. Những con đường đông đúc, áp lực học tập và sự cô đơn đôi lúc khiến cậu dao động. Nhưng ký ức về bản làng, hình ảnh ông nội bên hiên nhà và lời hứa phải mang câu chuyện của quê hương ra thế giới luôn là động lực để cậu bước tiếp. Trong một bài thuyết trình tại trường đại học, Y Nguyên đã kể về thổ cẩm của dân tộc mình, về cách mỗi hoa văn trên vải là một câu chuyện, một phần linh hồn của núi rừng. Bài thuyết trình của cậu không chỉ gây ấn tượng với bạn bè mà còn khơi dậy trong cậu một ý tưởng lớn, dùng công nghệ để kết nối văn hóa bản làng với thế giới hiện đại. Cậu miệt mài học thêm về lập trình, thiết kế website, từng bước xây dựng nền tảng để quảng bá văn hóa của bản. Sau khi tốt nghiệp,
Y Nguyên trở về quê, mang theo dự án còn dang dở và lòng nhiệt huyết muốn biến giấc mơ thành hiện thực. Tuy nhiên, con đường của cậu không hề dễ dàng. Những người lớn tuổi lo ngại rằng công nghệ sẽ làm mai một truyền thống, còn những người trẻ thì hoài nghi liệu dự án này có thực sự khả thi. Nhưng Y Nguyên không nản lòng. Cậu tổ chức một buổi họp trong bản, trình chiếu trang web của mình. Trên màn hình, những hình ảnh quen thuộc hiện lên. Cánh rừng già với ánh nắng xuyên qua tán lá. Những người phụ nữ tỉ mỉ dệt thổ cẩm, tiếng suối róc rách như giai điệu của núi rừng. Bà con ngồi xem, lặng người trước vẻ đẹp của bản làng được thể hiện qua một góc nhìn hoàn toàn mới. Bản làng chúng ta đẹp như vậy, tại sao không để thế giới biết đến? Y Nguyên nói, giọng cậu đầy nhiệt huyết. Sự chân thành và ý chí của Y Nguyên đã thuyết phục được mọi người. Hợp tác xã Thổ Cẩm của Hemai nhanh chóng đồng ý hợp tác, đưa sản phẩm lên trang web mà Y Nguyên tạo ra. Cậu cũng hướng dẫn bà con cách sử dụng điện thoại thông minh để theo dõi đơn hàng và giao tiếp với khách hàng ở xa. Không chỉ vậy, Y Nguyên còn kết hợp với các nghệ nhân trong bản để quay những video giới thiệu về quy trình dệt thổ cẩm, những câu chuyện cổ và các lễ hội truyền thống. Những đoạn video này được đăng tải lên mạng xã hội về nhanh chóng thu hút sự chú ý của du khách trong và ngoài nước. Dần dần, dự án của Y Nguyên không chỉ mang lại nguồn thu nhập ổn định cho bà con, mà còn giúp giới trẻ trong bản tự hào hơn về văn hóa của mình. Họ không còn e ngại hay muốn rời bỏ quê hương, mà thay vào đó, họ tìm cách tiếp tục gìn giữ và phát triển bản sắc ấy. Nhìn bản làng ngày càng khởi sắc, ông nội Dương mỉm cười hài lòng. Một buổi chiều, khi ngồi dưới gốc cây lớn, ông nói với Y Nguyên, con đã làm được điều mà ông luôn mơ ước. Bản làng chúng ta giờ đây không chỉ được giữ gìn mà còn được lan tỏa. Con hãy tiếp tục hành trình này, vì các thế hệ sau. Y Nguyên gật đầu. Ánh mắt rực sáng như những tia nắng cuối ngày xuyên qua rừng già. Cậu biết, đây mới chỉ là khởi đầu cho một tương lai mà bản làng sẽ tiếp tục lớn mạnh, hòa mình vào dòng chảy hiện đại, nhưng không bao giờ đánh mất cội nguồn. Câu chuyện của gia đình Dương là một bức tranh hài hòa về sự gắn kết giữa các thế hệ và cách mỗi người đóng góp theo cách riêng của mình để gìn giữ và phát triển bản làng. Hemai, với tư duy sáng tạo và bản lĩnh, đã mang hơi thở mới vào những giá trị truyền thống. Sau khi đạt được thành công trong lĩnh vực thời trang, cô quay trở lại quê hương không chỉ để bảo tồn, mà còn để làm giàu thêm cho văn hóa của dân tộc. Trung tâm dạy nghề thổ cẩm của cô không chỉ là nơi truyền dạy kỹ thuật dệt, mà còn là nơi trao gửi niềm tự hào về văn hóa. Các thiết kế của Hemai kết hợp hài hòa giữa truyền thống và hiện đại, giúp sản phẩm thổ cẩm của bản làng có sức hút đặc biệt với khách hàng quốc tế. Văn hóa không chỉ để gìn giữ, mà phải được sống động, phải chạm đến trái tim của người xem. Cô nói trong một buổi trình diễn thời trang ngay tại bản, nơi những bộ trang phục của cô được trình diễn dưới ánh trăng và tiếng suối róc rách. Hơ Đường, ngược lại, đại diện cho sự kiên định và tinh thần gìn giữ cốt lõi của bản sắc quê hương. Anh là người kết nối bà con, đảm bảo hợp tác xã vận hành bền vững và phù hợp với các giá trị truyền thống. Dù gặp phải nhiều chỉ trích và áp lực từ những người muốn đổi đời nhanh chóng, anh vẫn tin rằng việc bảo vệ rừng và giữ gìn lối sống bản làng là điều quan trọng nhất. Rừng không chỉ là nơi sống, mà là nơi lưu giữ linh hồn của tổ tiên. Nếu mất rừng, chúng ta sẽ mất cả. Anh từng nói khi đứng lên phản đối dự án khai thác đất rừng của một tập đoàn lớn. Y Nguyên, cháu trai của Hơ Đường và Hemai, lại là cây cầu nối giữa truyền thống và công nghệ hiện đại. Dự án công nghệ của cậu không chỉ mang lại nguồn thu nhập mới cho bản làng, mà còn giúp văn hóa dân tộc lan tỏa ra thế giới. Những đoạn phim ngắn quay về quá trình dệt thổ cẩm, những câu chuyện cổ được kể lại bằng hình ảnh sống động và trang web quảng bá sản phẩm thủ công của bản đã đưa cái tên của bản làng nhỏ bé này ra thị trường quốc tế. Một buổi tối, cả gia đình quây quần bên bếp lửa. Hemai đặt lên bàn mẫu thiết kế mới được lấy cảm hứng từ những hoa văn cổ xưa. Y Nguyên hào hứng khoe rằng có khách hàng từ châu Âu đặt hàng bộ sản phẩm thủ công đặc biệt qua trang web của cậu. Hất Dương thì thông báo về kế hoạch trồng thêm cây để bảo vệ nguồn nước và tăng độ che phủ cho rừng. Dương, người đã chứng kiến tất cả những đổi thay qua bao năm tháng, ngồi im lặng nghe con cháu nói chuyện. Ánh lửa phản chiếu trong đôi mắt già nua nhưng vẫn tràn đầy ánh sáng. Ông khẽ nói, mỗi người các con đều đang viết tiếp câu chuyện của bản làng mình.
Cách các con làm có thể khác nhau, nhưng đều vì tương lai tốt đẹp hơn cho nơi này. Đó chính là điều mà ông bà tổ tiên mong muốn. Cả gia đình mỉm cười. Bên ngoài, tiếng gió thổi qua những hàng cây già và tiếng côn trùng râm ran như cùng hòa nhịp với ngọn lửa ấm áp trong nhà. Một câu chuyện mới về sự kết nối giữa truyền thống và hiện đại đang được viết tiếp trong sự đoàn kết và tình yêu quê hương của cả gia đình. Mối tình đầu của tôi. Ngày ấy ta gặp nhau dưới hiên nhà, ánh mắt em làm tim tôi vỡ hòa, nhẹ như gió mối tình đầu ngây thơ, mà sao trong lòng mãi nhớ không phải mơ. Mối tình đầu của tôi là cơn mơ chẳng bao giờ xa xôi, dù thời gian cuốn trôi ký ức em vẫn mãi trong tôi. Nụ cười ấy giấc mơ đầu tiên, ngọt ngào như ánh mặt trời dịu em. Mối tình đầu của tôi là một bài hát khắc sâu trong tim. Từng mơ một ngày không chia xa, những bức thư viết vội trao thiết tha. Nhưng ai biết thời gian là phép thử, mối tình đầu mong manh tựa hạt sương khẽ rơi. Giờ đây em ở đâu giữa trời rồng bão la, có nhớ tôi hay chỉ là thoáng qua. Một đoạn đường ngắn nhưng mãi trong tim là ngọn gió đâu đời thổi qua bình yên. Cơn mơ chẳng bao giờ xa xôi, dù thời gian cuốn trôi ký ức em vẫn mãi trong tôi. Nụ cười ấy giấc mơ đầu tiên, ngọt ngào như ánh mặt trời dịu êm. Là một bài hát khắc sâu trong tim. Mối tình đầu dù đã xa nhưng trong tim tôi mãi là một khúc hát dịu dàng thiết tha. Mối tình đâu chẳng thể phai nhạt. Hâm Mai bước lên sân khấu quốc tế với tất cả niềm tự hào và tình yêu dành cho văn hóa bản làng. Hội chợ thời trang quốc tế năm ấy là một bước ngoặt lớn trong hành trình của cô, không chỉ để khẳng định bản thân mà còn để giới thiệu vẻ đẹp thổ cẩm của dân tộc với bạn bè thế giới. Những chiếc váy, áo, khăn choàng trong bộ sưu tập của Hâm Mai không chỉ là sản phẩm thời trang. Mỗi đường kim, mũi chỉ đều mang theo câu chuyện về núi rừng, về những đêm trăng sáng, bà và mẹ cô ngồi bên khung cửi, và về những ngày bản làng hòa mình trong tiếng cổng chiêng. Từng họa tiết là một biểu tượng, từ những chiếc lá rừng xanh biếc đến dòng suối uốn lượn hay cánh chim đại bàng mạnh mẽ. Khi bộ sưu tập của cô được trình diễn, tiếng vỗ tay không ngừng vang lên. Các nhà báo và nhà thiết kế từ khắp nơi trên thế giới vây quanh khu vực trưng bày của cô,
trầm trồ trước sự độc đáo và tinh tế của từng sản phẩm. Một nhà thiết kế nổi tiếng từ Paris nói với cô không chỉ làm thời trang, cô đang kể một câu chuyện. Và đó là điều mà ngành thời trang cần nhất lúc này. Dù được nhiều thương hiệu lớn mời hợp tác, Hermione vẫn giữ vững quan điểm của mình. Cô muốn thổ cẩm của bản không bị mất đi bản sắc khi bước ra thế giới. Những lời đề nghị với mục đích thương mại hóa mà không trân trọng giá trị văn hóa đều bị cô từ chối khéo léo. Sau thành công tại hội chợ, Hermione nhận ra rằng bản làng không chỉ cần một nguồn thu nhập ổn định mà còn cần một tương lai bền vững cho nghề dệt thổ cẩm. Cô quyết định dùng một phần lợi nhuận để mở rộng trung tâm dạy nghề, đầu tư vào nguyên liệu chất lượng và tổ chức các buổi đào tạo kỹ thuật cho bà con. Không chỉ vậy, cô còn phối hợp với Y Nguyên để quảng bá sản phẩm trên nền tảng trực tuyến, giúp thổ cẩm tiếp cận với thị trường toàn cầu. Một ngày nọ, khi quay trở về bản sau chuyến đi dài, Hermione đứng trước trung tâm dạy nghề, nhìn những người phụ nữ đang cười nói bên khung cửi. Cô mỉm cười, nhớ lại ngày mình còn là một cô gái nhỏ bên chiếc khăn thổ cẩm đầu tiên mà mẹ dạy dệt. Buổi tối hôm ấy, ngồi cùng gia đình bên bếp lửa, cô chia sẻ. Con đã từng nghĩ rằng để thành công, mình phải rời xa bản làng. Nhưng giờ con hiểu rằng, chính bản làng mới là nguồn cội và là động lực để con bước tiếp. Dương nghe xong lời của con gái, gật đầu hài lòng. Con đã làm được nhiều điều hơn cả những gì cha mẹ mơ ước. Nhưng điều đáng quý nhất là con không quên nơi mình bắt đầu. Hãy tiếp tục mang câu chuyện của chúng ta đi xa hơn nữa. Và thế, Hermione tiếp tục hành trình của mình, từng bước một, viết nên câu chuyện mới cho thổ cẩm của núi rừng với tất cả tình yêu, sự sáng tạo và niềm tự hào. Hermione không chỉ là người thổi hồn vào những tấm thổ cẩm, mà còn là một mắt xích quan trọng kết nối các thế hệ trong gia đình và bản làng. Cô luôn tìm cách kết hợp những giá trị truyền thống với tư duy hiện đại để giúp bản làng phát triển bền vững. Khi hỗ trợ Y Nguyên trong việc quảng bá trang web, cô chia sẻ kinh nghiệm kể chuyện qua sản phẩm, giúp cậu tạo dựng thương hiệu từ gốc rễ văn hóa. Với Hật Đương, cô giúp anh nâng tầm những sản phẩm từ hợp tác xã nông nghiệp bằng cách thiết kế bao bì mới, vừa đẹp mắt, vừa mang đậm dấu ấn bản làng. Hermione còn không ngừng lan tỏa tinh thần sáng tạo và sự tự hào về văn hóa dân tộc đến mọi người. Khi nghe mẹ, Herline, bày tỏ niềm tự hào về mình, cô luôn khiêm nhường. Mọi thứ con làm đều bắt nguồn từ những giá trị mà ông bà và bố mẹ đã dạy. Con chỉ tiếp tục thắp sáng ngọn lửa mà các thế hệ trước đã gìn giữ. Giấc mơ viện bảo tàng thổ cẩm. Một trong những kế hoạch lớn nhất của Hermione là xây dựng một viện bảo tàng nhỏ tại bản, nơi trưng bày các sản phẩm thổ cẩm qua các thời kỳ, tái hiện những câu chuyện và nghi lễ truyền thống của dân tộc. Cô hy vọng nơi này không chỉ là điểm đến cho du khách, mà còn là nguồn cảm hứng để các nghệ nhân trẻ hiểu và yêu thêm nghề dệt thổ cẩm. Đối với Hermione, đây không chỉ là một dự án văn hóa, mà còn là cách cô góp phần xây dựng một tương lai bền vững cho bản làng. Y Nguyên, hành trình mang quê hương vào thế giới số. Y Nguyên từ nhỏ đã được nuôi dưỡng bởi những câu chuyện truyền thuyết và niềm tự hào về quê hương qua lời kể của ông bà, bố mẹ. Cậu yêu rừng già, yêu những lễ hội cồng chiêng và đặc biệt là những tấm thổ cẩm mang hồn cốt của bản làng. Nhưng càng lớn, cậu càng nhận ra những thách thức mà bản làng phải đối mặt. Giá trị của thổ cẩm không được công nhận xứng đáng, nông sản bị thương lái ép giá và văn hóa đang dần mai một khi thế hệ trẻ rời làng. Những hình ảnh đó khiến cậu trăn trở. Cậu không muốn quê hương chỉ mãi là một nơi nghèo khó trong mắt mọi người. Cậu tin rằng nếu biết cách tận dụng công nghệ và kết nối với thế giới, bản làng có thể thoát nghèo mà vẫn giữ được bản sắc riêng. Ngày rời bản lên thành phố học đại học, Y Nguyên không chỉ mang theo niềm kỳ vọng của gia đình, mà còn mang cả gánh nặng trách nhiệm với quê hương. Trước khi đi, ông nội Dương căn dặn, đi xa để học hỏi là điều tốt. Nhưng con hãy nhớ, rừng núi là cội nguồn. Đừng quên câu chuyện của quê hương và đừng ngại mang câu chuyện ấy đi kể cho cả thế giới. Những lời ấy luôn là động lực để Y Nguyên vượt qua những khó khăn nơi thành phố. Cậu không chỉ học về công nghệ mà còn tìm hiểu cách xây dựng thương hiệu, học cách kể chuyện qua từng sản phẩm. Dự án trang web kết nối văn hóa của bản với thế giới là bước đầu tiên trong hành trình ấy, và cậu biết mình còn một chặng đường dài phía trước. Niềm hy vọng của bản làng. Câu chuyện của Hermione và Y Nguyên là minh chứng cho sự giao thoa giữa truyền thống và hiện đại, giữa cội nguồn và sự đổi mới. Mỗi người, với cách riêng của mình,
đang góp phần viết tiếp câu chuyện của bản làng, giữ gìn linh hồn rừng núi và đưa nó ra với thế giới rộng lớn hơn. Đối với một chàng trai dân tộc thiểu số lần đầu xa nhà, cuộc sống ở thành phố không hề dễ dàng. Y Nguyên bị choáng ngợp trước sự hiện đại và tốc độ nhanh chóng của mọi thứ. Trong lớp, cậu thường bị bạn bè hiểu lầm vì chất giọng lơ lớ và cách ăn mặc giản dị. Có lần, một nhóm bạn cười khẩy khi thấy cậu mang theo một chiếc khăn thổ cẩm mà mẹ dệt. Nhưng thay vì tự ti, Y Nguyên âm thầm học tập. Cậu tham gia các khóa học về công nghệ thông tin, lập trình và thiết kế. Cậu nhận ra rằng công nghệ chính là chìa khóa để kết nối bản làng với thế giới. Trong một bài thuyết trình tại lớp, Y Nguyên trình bày ý tưởng về việc xây dựng một nền tảng trực tuyến giúp quảng bá sản phẩm của bản làng. Dù ban đầu ý tưởng này nhận được ít sự chú ý, nhưng một giảng viên đã khuyến khích cậu. Cậu có một ý tưởng rất độc đáo. Đừng bỏ cuộc, hãy phát triển nó thành hiện thực. Sau khi tốt nghiệp, Y Nguyên trở về bản với ý tưởng đầy nhiệt huyết. Nhưng mọi thứ không như cậu tưởng tượng. Bà con trong bản, đặc biệt là những người lớn tuổi, không tin tưởng vào dự án của cậu. Mấy thứ trên mạng đó chỉ dành cho người thành phố. Chúng ta chỉ cần bán thổ cẩm ở chợ thôi. Một người phụ nữ lớn tuổi nói. Y Nguyên kiên nhẫn giải thích. Nếu chúng ta chỉ bán ở chợ, giá cả bị ép thấp. Nhưng nếu bán trực tuyến, không chỉ người trong nước mà cả người nước ngoài cũng sẽ mua. Giá trị của thổ cẩm sẽ được nâng cao hơn. Cậu dành hàng tháng trời đi từng nhà, thuyết phục từng người. Cậu mời những người phụ nữ trong bản tham gia vào các buổi chụp ảnh sản phẩm, quay video giới thiệu quy trình dệt vải. Từng chút một, bà con bắt đầu tin tưởng vào cậu. Nền tảng trực tuyến mà Y Nguyên phát triển mang tên Hơi thở bản làng, nhanh chóng thu hút sự chú ý. Trên trang web, cậu không chỉ giới thiệu sản phẩm, mà còn kể những câu chuyện đằng sau từng tấm thổ cẩm, từng món đồ thủ công. Một lần, một vị khách từ châu Âu tình cờ đọc được câu chuyện về chiếc khăn dệt của bà Lin. Chiếc khăn có họa tiết tượng trưng cho cánh rừng bị bão tố tàn phá, nhưng vẫn hồi sinh. Vị khách cảm động đến mức đặt mua và còn gửi lời nhắn. Cảm ơn các bạn đã giữ gìn linh hồn của rừng già. Chiếc khăn này không chỉ là một sản phẩm, mà còn là một câu chuyện quý giá. Doanh thu từ nền tảng ngày càng tăng, giúp đời sống bà con trong bản khấm khá hơn. Những người trẻ bắt đầu quay về bản để học nghề, nối tiếp công việc của Y Nguyên. Trong khi Y Nguyên tập trung vào công nghệ, Hơ Đương, anh cả trong gia đình, lại chọn con đường bảo vệ tài nguyên thiên nhiên của bản làng. Là người nối nghiệp cha, Hơ Đương tiếp quản hợp tác xã nông nghiệp, mở rộng các mô hình canh tác bền vững. Tuy nhiên, Hơ Đương cũng phải đối mặt với nhiều thử thách lớn. Một tập đoàn lớn từ thành phố muốn đầu tư vào khu vực bản, đề nghị mua lại đất rừng để xây dựng khu du lịch. Họ hứa hẹn sẽ mang lại việc làm và lợi ích kinh tế, nhưng Hơ Đương nhìn thấy sự nguy hiểm đằng sau đó. Nếu giao đất rừng, bản sẽ mất đi nguồn sống. Không chỉ cây cối mà cả văn hóa và linh hồn của chúng ta cũng sẽ bị đánh đổi. Anh nói trong một cuộc họp với bà con. Tuy nhiên, không phải ai cũng đồng tình. Một số người trong bản mong muốn đổi đời nhanh chóng đã bị thuyết phục bởi những lời hứa hẹn từ tập đoàn. Hơ Đương phải đối mặt với sự chỉ trích và áp lực từ chính bà con mình. Hơ Đương bắt đầu nghiên cứu về pháp luật và quyền sở hữu đất đai để bảo vệ rừng. Anh hợp tác với các tổ chức bảo tồn thiên nhiên, mời họ đến khảo sát và lập báo cáo về tầm quan trọng của khu rừng đối với môi trường và văn hóa bản địa. Những tài liệu này trở thành bằng chứng mạnh mẽ giúp Hơ Đương thuyết phục chính quyền không cấp phép cho dự án của tập đoàn. Cuối cùng, bản làng giữ được đất rừng và bà con cũng nhận ra giá trị lâu dài của việc bảo vệ môi trường. Hơ Đương không dừng lại ở đó. Anh bắt đầu triển khai dự án trồng rừng, tổ chức các lớp học về bảo tồn thiên nhiên cho trẻ em trong bản. Anh tin rằng thế hệ trẻ chính là người sẽ tiếp nối những gì anh đang làm. Dù mỗi người một hướng đi, Hamai, Y Nguyên và Hơ Đương luôn gắn bó và hỗ trợ lẫn nhau. Những buổi họp gia đình bên bếp lửa là lúc cả ba chia sẻ về công việc, những khó khăn và cả những giấc mơ lớn lao. Dương, giờ đây đã già nhưng vẫn là người dẫn dắt tinh thần cho các con. Ông thường nói, các con mỗi người giữ một mảnh ghép của bản làng. Khi ghép lại, chúng ta có cả bức tranh trọn vẹn. Helene, người mẹ luôn đứng sau hỗ trợ, nhìn các con với niềm tự hào không giấu được. Bà biết rằng, dù cuộc sống có thay đổi, bản làng vẫn sẽ được bảo tồn và phát triển bởi những người con của mình. Mỗi buổi sáng, khi mặt trời vừa ló dạng, những tia nắng đầu tiên xuyên qua tán lá rừng già, cả bản làng thức giấc
trong âm thanh của núi rừng. Tiếng chim hót, tiếng suối róc rách, tiếng gió rì rào qua những cây cổ thụ. Rừng không chỉ là nơi cung cấp gỗ, thức ăn hay thuốc chữa bệnh mà còn là linh hồn của người dân nơi đây. Đối với những người như Dương và các con, rừng là mẹ, là cha, là người bảo vệ bản làng qua bao thế hệ. Hất Dương từ nhỏ đã được cha mình dạy rằng mỗi cây rừng đều mang một câu chuyện. Cây cơ nia bên suối chính là nơi ông cố của cậu từng ngồi dệt lưới. Cánh rừng trúc bên vách núi là nơi bà nội từng hái lá thuốc chữa bệnh cho người trong bản. Những gốc cây cổ thụ không chỉ là phần của thiên nhiên mà còn là ký ức của cả một dân tộc. Con phải luôn nhớ, Dương từng nói với Hất Dương khi cậu còn nhỏ, nếu rừng mất đi, bản làng cũng chẳng còn gì cả. Rừng là lá phổi của thiên nhiên, là hơi thở của chúng ta. Một buổi chiều, khi Hất Dương đang kiểm tra khu rừng tre mới trồng, một nhóm người lạ mặt đến bản. Họ ăn mặc lịch sự, đi xe hơi sáng bóng, mang theo những tập tài liệu đầy hình ảnh về dự án xây dựng một khu du lịch sinh thái quy mô lớn. Họ hứa hẹn sẽ mang đến cho bản những con đường trải nhựa, những ngôi nhà kiên cố, trường học khang trang và công việc ổn định cho bà con. Chúng tôi sẽ xây dựng khu nghỉ dưỡng ở đây, giữ lại vẻ đẹp của thiên nhiên, nhưng phát triển nó để giúp bà con có cuộc sống tốt hơn, người đại diện tập đoàn thuyết phục. Một số người trong bản, đặc biệt là những người trẻ, bắt đầu bàn tán. Họ mơ về một cuộc sống hiện đại hơn, không còn phụ thuộc vào mùa màng hay bán thổ cẩm. Nhưng Hất Dương không cảm thấy yên tâm. Anh biết rằng đằng sau những lời hứa hẹn hoa mỹ, dự án này có thể sẽ phá hủy hệ sinh thái rừng, gây ra những hậu quả không thể khắc phục. Trong cuộc họp bản, khi trưởng bản đề cập đến việc thảo luận dự án, Hất Dương đứng lên, ánh mắt cương quyết. Nếu chúng ta giao đất rừng cho họ, liệu họ có thực sự bảo vệ rừng như đã hứa? Hay họ sẽ chặt cây, phá đất để xây dựng những thứ mà chúng ta không thực sự cần? Rừng là của chúng ta, là di sản tổ tiên để lại. Chúng ta không thể bán đi tương lai của con cháu chỉ vì những lợi ích trước mắt. Những lời nói của anh như một mũi tên xuyên qua sự im lặng. Một số người gật gù đồng tình, nhưng cũng có những tiếng phản bác. Anh Dương nói vậy, nhưng anh có cách nào giúp bà con kiếm tiền không? Không lẽ cứ sống mãi trong nghèo khó thế này? Hất Dương biết mình cần làm nhiều hơn nữa để thuyết phục mọi người. Anh quyết định hành động. Hất Dương bắt đầu nghiên cứu về pháp luật liên quan đến quyền sử dụng đất rừng. Anh tìm đến chính quyền địa phương, trình bày về tầm quan trọng của khu rừng đối với sinh kế của bà con, cũng như hệ sinh thái của khu vực. Anh còn liên hệ với các tổ chức bảo tồn thiên nhiên để xin hỗ trợ. Một nhóm chuyên gia được mời đến khảo sát khu rừng. Họ phát hiện rằng khu vực này không chỉ giàu tài nguyên thiên nhiên mà còn là nơi cư trú của nhiều loài động thực vật quý hiếm. Những thông tin này được Hất Dương sử dụng để lập hồ sơ bảo vệ rừng, gửi lên cấp trên. Không dừng lại ở đó, anh tổ chức các buổi nói chuyện trong bản, giải thích rõ ràng về tác động tiêu cực của việc giao đất rừng cho tập đoàn. Anh còn dẫn bà con đi thăm các khu vực từng bị khai thác để họ tận mắt chứng kiến hậu quả của sự phát triển không bền vững. Một buổi sáng, khi mặt trời vừa ló dạng, Hất Dương tập hợp bà con tại bìa rừng. Trong tay mỗi người là một cây non, biểu tượng cho sự sống và niềm hy vọng. Cả bản cùng nhau trồng cây, khẳng định quyết tâm giữ gìn rừng cho thế hệ mai sau. Dần dần, những người từng phản đối cũng quay sang ủng hộ. Họ nhận ra rằng không gì có thể thay thế được rừng, nguồn sống và bản sắc của họ. Dự án khu du lịch cuối cùng bị chính quyền bác bỏ. Khu rừng được công nhận là khu vực bảo tồn, nhận được sự hỗ trợ từ các tổ chức môi trường. Sau khi bảo vệ được rừng, Hất Dương không dừng lại. Anh cùng bà con phát triển mô hình du lịch cộng đồng, nơi du khách có thể trải nghiệm cuộc sống bản địa, tham gia vào các hoạt động như dệt thổ cẩm, trồng cây hay khám phá rừng già. Những sản phẩm nông sản sạch như mật ong rừng, rau củ hữu cơ cũng được giới thiệu đến du khách thông qua nền tảng trực tuyến của Y Nguyên. Hamai từ thành phố trở về, góp phần tạo nên các sản phẩm lưu niệm từ thổ cẩm mang đậm dấu ấn văn hóa bản địa. Rừng vẫn thì thầm những câu chuyện cũ, nhưng giờ đây nó cũng kể về những con người trẻ tuổi như Hất Dương, Hamai và Y Nguyên, những người đã cống hiến hết mình để giữ gìn và phát triển bản làng theo cách bền vững nhất. Dương, người cha đã truyền lửa cho các con, đứng ở bìa rừng nhìn những cây non vươn lên từ đất mẹ. Ông mỉm cười. Rừng đã có những người con bảo vệ, bản làng mình rồi sẽ mãi xanh tươi. 10 năm sau,
Những đổi thay hiện rõ trên từng con đường, từng mái nhà của bản làng. Khu rừng già vẫn đứng vững sừng sững như một người mẹ bao dung, che chở cho những người con của mình. Bản làng không còn nghèo đói như trước, mà trở thành một điểm sáng, nơi truyền thống và hiện đại giao thoa hài hòa. Hơ Đương giờ đây là một người đàn ông trung niên đã dẫn dắt cả bản xây dựng một cuộc sống bền vững. Bên cạnh anh là Hơ Mai, người vợ hiền lành và chu đáo, vẫn ngày ngày làm thổ cẩm, quản lý các buổi trải nghiệm văn hóa cho du khách. Hai người giờ có 3 đứa con, mỗi đứa đều mang theo niềm tự hào về nguồn cội và khao khát học hỏi thế giới bên ngoài. Cậu con trai cả của họ, Y Hưng, vừa tốt nghiệp Đại học Nông nghiệp, trở về bản để giúp cha phát triển mô hình trồng rừng, kết hợp nông nghiệp sinh thái. Cậu mang về những ý tưởng mới, từ trồng cây thuốc nam cho đến nuôi ong lấy mật. Tất cả đều dựa trên nguyên tắc tôn trọng thiên nhiên. Cô con gái thứ hai, Hurley, là một thiếu nữ dịu dàng nhưng mạnh mẽ. Cô quyết tâm nối nghiệp mẹ, học cách dệt những hoa văn phức tạp nhất và không ngừng sáng tạo để đưa thổ cẩm của bản làng ra thế giới. Cậu con út, Y Tâm, còn nhỏ nhưng đã thể hiện niềm đam mê đặc biệt với rừng. Mỗi ngày cậu thường theo chân cha lên rừng, chăm sóc những cây non mà gia đình và bà con đã trồng. Bản làng giờ đây không chỉ là một nơi để sống, mà còn là một cộng đồng đoàn kết, nơi mọi người cùng nhau chia sẻ niềm vui và gánh vác những khó khăn. Những gia đình trong bản bắt tay nhau để phát triển kinh tế, từ làm du lịch cộng đồng, trồng nông sản sạch đến sản xuất đồ thủ công mỹ nghệ. Y Nguyên, em trai của Hơ Đương, vẫn không ngừng phát triển nền tảng trực tuyến của mình. Anh giúp bà con tiếp cận với thị trường rộng lớn hơn, đưa sản phẩm của bản ra thế giới. Mỗi khi có đơn hàng từ nước ngoài, anh lại rạng rỡ cười. Thế giới đã biết đến bản của chúng ta rồi. Lin, người mẹ từng trải qua bao vất vả, giờ đã già nhưng vẫn khỏe mạnh. Bà thường ngồi bên bếp lửa, kể cho các cháu nghe những câu chuyện về thời gian khó khăn, về cha Dương và những ngày tháng cả nhà cùng nhau vượt qua sóng gió. Một ngày đặc biệt, cả bản tổ chức lễ hội mừng rừng, một sự kiện thường niên để tri ân thiên nhiên và ăn mừng những thành tựu của bản làng. Trên sân khấu giữa bản, Hơ Đương, Y Nguyên và Hà Mai đứng cùng nhau chia sẻ câu chuyện về hành trình của gia đình và cộng đồng. Rừng không chỉ là hơi thở của chúng ta, mà còn là ngọn lửa gắn kết, trái tim của cả bản, Hơ Đương nói. Chúng ta sẽ mãi mãi bảo vệ và trân trọng những gì tổ tiên để lại để các thế hệ mai sau tiếp tục tự hào về nơi này. Những đứa trẻ chạy nhảy khắp nơi, tiếng cười nói vang vọng khắp núi rừng. Các du khách từ xa đến hòa mình vào lễ hội, thưởng thức những món ăn đặc sản, nghe tiếng chiêng và chứng kiến màn múa dân tộc dưới ánh lửa bập bùng. Khi đêm buông xuống, cả bản chìm trong ánh sáng vàng dịu của những chiếc đèn được đặt dọc các con đường. Dương và Helen ngồi bên bếp lửa, nhìn ngắm các con và cháu mình bận rộn nhưng đầy hạnh phúc. Chúng ta đã đi qua những ngày giông bão, Dương nói, giọng ông trầm ấm. Giờ thì bản làng đã vững vàng rồi, tất cả nhờ vào sự đoàn kết của mọi người. Helen gật đầu, nắm chặt tay chồng. Điều quan trọng nhất là chúng ta vẫn giữ được những giá trị của mình. Ngoài kia, ánh trăng rọi sáng khắp núi rừng, hòa cùng tiếng cười nói rộn ràng của bản làng. Một trang mới của cuộc đời đã được viết, không chỉ cho gia đình Dương mà còn cho cả cộng đồng. Một câu chuyện về hy vọng, sự kiên cường và tình yêu dành cho quê hương. Ngày ấy ta gặp nhau dưới hiên nhà, ánh mắt em làm tim tôi vỡ ồ à. Nhẹ như gió mối tình đầu ngây thơ, mà sao trong lòng mãi nhớ không phải mơ. Mối tình đầu của tôi là cơn mơ chẳng bao giờ xa xôi. Dù thời gian cuốn trôi, ký ức em vẫn mãi trong tôi. Nụ cười ấy giấc mơ đầu tiên, ngọt ngào như ánh mặt trời dịu em. Mối tình đầu của tôi là một bài hát khắc sâu trong tim.
là cơn mơ chẳng bao giờ xa xôi. Dù thời gian cuốn trôi, ký ức em vẫn mãi trong tôi. Nụ cười ấy giấc mơ đầu tiên, ngọt ngào như ánh mắt trời dịu em. Mối tình đầu của tôi là một bài hát khắc sâu trong tim. Mối tình đầu dù đã xa, nhưng trong tim tôi mãi là một khúc hát dịu dàng thiết tha. Mối tình đầu chẳng thể phai nhỏ. Cảm ơn bạn đã lắng nghe và theo dõi câu chuyện của chúng tôi đến tận cuối cùng. Mỗi câu chuyện đều là một hành trình. Và chúng tôi hy vọng rằng câu chuyện này đã mang đến cho quý khán giả những giây phút ý nghĩa. Đừng quên theo dõi những câu chuyện tiếp theo để khám phá thêm nhiều nội dung thú vị và cảm động. Hãy đăng ký và ủng hộ kênh để không bỏ lỡ bất kỳ cập nhật nào từ chúng tôi. Chúng tôi rất trân trọng sự đồng hành của các bạn.